Nửa đêm rằm, rừng Linh Sơn đặc quánh sương, một mũi tên phóng vút xuyên lông con hươu trắng, được coi là thần giữ rừng. 30 phút sau, miếng thịt cấm sùi bong bóng đen trên lửa, máy quay tự tắt, và kẻ đầu tiên ôm bụng nôn ra máu. 48 giờ kế tiếp, một người biến mất trong sương, một kẻ bỏ chạy khỏi chùa. Camera hành trình ghi khoảnh khắc cuối cùng trước khi màn hình trắng xóa. Họ chỉ muốn vài tấm hình độc, câu view, nhưng những gì kéo đến là 49 ngày tụng kinh không dứt và một lễ phóng sinh để chuộc mạng. Tại sao một phát bắn có thể kích hoạt chuỗi nghiệp báo tàn khốc đến vậy? Câu trả lời nằm trong tiếng hươu rú mà máy ghi âm vẫn phát khi đã rút pin, trong dấu móng hiện một lần rồi tan như khói, và trong hạt chuỗi bách xanh cứ rơi ra mỗi khi có người phủ nhận tội lỗi. Khi chuông chùa ngân hồi thứ 3, chuyện đã thật sự bắt đầu. Đăng ký để không bỏ lỡ hồi sau. Tiếng chuông đại hồng trung ngân nga như nhịp tim cổ tự, lan dọc triền núi Linh Sơn vào sớm rằm Vu Lan. Sương mỏng quẩn quanh những bậc đá phủ rêu, quyện cùng mùi trầm thoảng ngọt, khiến mỗi hơi thở của người hành hương như thấm thêm hương linh thiêng. Dọc lối tam quan, cờ ngũ sắc đong đưa vỗ nhẹ, phản chiếu ánh nắng ban mai vừa ló ở đường chân trời. Bóng áo lam lướt thoăn thoắt, ai nấy tay nâng hoa đăng, mắt lấp lánh niềm hiếu thuận. Khung cảnh yên ả tưởng chừng rừng và người hòa làm một. Giữa dòng người phương xa ấy, 5 bạn trẻ từ thành phố trở nên nổi bật bởi ba lô sặc sỡ và giày leo núi còn dính bụi đường. Hưng, cao gầy, dẫn đầu đoàn, ánh nhìn sắc lạnh thoáng khinh khỉnh trước sự trầm mặc của chốn thiền môn. Khang vác chiếc máy ảnh nặng trĩu, lia ống kính liên tục, miệng khẽ suýt xoa trước mái ngói cổ dài rêu. Vũ đeo tai nghe bé xíu, nhịp chân theo tiết nhạc điện tử đang khe khẽ vang. Đôi khi anh rút điện thoại, thu mảng không gian rộn ràng. Ngọc búi tóc gọn gàng, tay giơ máy phát trực tiếp cho bạn bè theo dõi. Nụ cười của cô hòa vào sắc nắng làm cả bức hình thêm rực rỡ. Bình đứng sau, ôm khư khư chiếc máy quay nhỏ, khởi động rồi tắt, ánh mắt dò tìm góc máy lạ. Sân chùa lát gạch nâu đỏ, trụ trì Thích Thiện Quang khoan thai bước lên pháp tòa bằng gỗ lim. Tà áo nâu khẽ chạm nền, giọng thầy trầm ấm vang vọng. Ngày xưa, rừng phía sau chùa từng là bến mê của kẻ săn lùng. Nhưng ở đó, một con hươu bạch linh thiêng trông giữ, nhắc nhở người đời tỉnh thức. Kẻ nuôi tâm sát hại tất lạc giữa sương mù, tìm không ra lối về. Hôm nay tụng kinh Vu Lan, xin đại chúng giữ giới không sát sinh, cùng gieo hạt lành cho vạn loài. Lời giảng lặng lẽ tan trong tiếng mõ, tiếng đồng hồ linh, rồi lắng đọng nơi mắt mỗi Phật tử đang cúi đầu búp sen. Hưng ở mép sân khẽ nhếch môi. Anh ngả mũ lưỡi chai ra sau, quay sang 4 bạn, giọng thì thào, truyền thuyết nuôi sợ hãi thôi. Đêm này chúng ta mới chứng minh rừng này chẳng có thần thánh nào. Vũ bật cười khúc khích. Ngọc nhanh tay chỉnh góc quay, bắt trọn biểu cảm kiêu ngạo của Hưng. Bình hạ máy, ghi vội nhận xét. Chỉ Khang nhìn lên khóm tùng gần pháp tòa, tự dưng thấy gió tạt lá về một hướng khác, lành lạnh. Lễ phóng sinh diễn ra sau đó bên hồ sen. Lá sen xanh mướt như tấm khiên nối liền mặt nước. Cá chép đỏ thấm trơn vờn vẩy, đón mái tay người thiện tín. Các thiếu nữ áo lam truyền cho nhau thùng cá, mỉm cười khi nhúng tay vào nước mát. Hưng kéo nhóm đứng nép dưới bóng phượng cổ thụ, mắt sáng rỡ. Đêm này trăng non, ánh sáng tuyệt đẹp. Có lối mòn phía tây rừng, lên mỏm đá nhìn bao quát thung lũng. Ảnh săn được để lên mạng sẽ gây bão. Ngọc gật gù, khép màn hình trực tiếp. Vũ giơ ngón tay cái, Bình mím môi cố giấu nỗi e dè. Khang lặng im, song đôi chân đã lỡ ràng buộc cùng chuyến đi này. Mặt trời dần khuất sau sống lưng núi. Chuông tiểu tụng lưng chiều buông hồi cuối. Sư cụ bảo an lom khom quét lá bên hiên gạch. Khi thấy 5 bạn trẻ bước ngang, cụ dừng chổi, chắp tay. Đèn rừng khó soi bằng đèn tâm. Đêm này sương răng dày, các con chớ lạc ý mà phạm sát nghiệp. Ngọc cúi đầu lễ phép. Khang khẽ đáp dạ. Vũ lơ đãng liếc chiếc tai nghe. Bình thu đoạn âm thanh cụ dặn. Hưng nâng vai, mỉm nụ cười xã giao rồi lướt đi. Sau lưng họ, tiếng chổi tre lại xào xạc, nghe như câu kinh lặp chậm.
Chú xứ dần vắng sau giờ cơm chay. Sân chính điện chỉ còn nhịp chân lác đác của vài cư sĩ thu dọn. Chủ trì Thích Thiện Quang đứng bên hành lang nhìn trời chuyển tím than, ngón tay lần chuỗi hạt. Sợi chuỗi khẽ ngân, dường như thầy cảm được hơi gió rừng nhói lạnh khác thường. Chậu đèn dầu sắp tắt, thầy bảo chú Tiểu châm thêm một bấc. Ngọn lửa mới nhen bùng, phản chiếu đôi mắt sâu thẳm. Ở cuối hành lang, Hưng ra dấu cho các bạn. Anh ghé vào kho đồ, rút một ba lô gọn nặng, lần giữa bóng cột gỗ. Khang bắt gặp ánh thép lóe sau khóa kéo, ống tên gọn ghìm trong lớp vải. Cậu giấu vũ khí. Khang thì thào, chỉ để phòng thân khỏi rắn rít. Hưng chặn lời, khoác ba lô, siết quai. Dứt câu, anh lách qua cánh cửa gỗ phụ đang khép hở. Bên ngoài, hàng rào che bao núi uốn cong theo triền dốc. Tiếng ve buổi tối lẫn tiếng dế rung như lời đệm cho cuộc phiêu lưu vừa mở. Hưng dẫn cả nhóm lách qua khoảng tường đá lở. Vạt cỏ dại cao ngang hông dạt xuống dưới chân giày. Gió đêm mang mùi thông già và nhựa ẩm ướt. Mỗi bước đi là một lần cành khô gãy dưới đế. Thanh âm nhỏ mà sắc. Họ dừng lại ở bìa rừng. Trước mặt, sương đã răng một lớp màng mờ, trắng đục ở tầm chân, xanh nhạt phía tán lá, khuấy nhẹ trong gió. Hưng rút đèn cầm tay, chiếu một chùm sáng luồn qua lá thông, tạo vệt dài như cột trụ. Anh ngoái lại, ánh sáng chiếu thẳng lên gương mặt Ngọc đang băn khoăn, rồi tựa một máy quay phim vô hình. Luồng sáng lia qua Vũ, Bình, Khang, cuối cùng dừng ở mũi tên đầu bọc vải đen. Đi thôi, Hưng nói khẽ, như sợ làm vỡ màn sương. Anh bước trước, rẽ đám lá thấp. Vũ hối hả bật máy ghi hình, thầm nhầm số khung cảnh quý hiếm. Ngọc giữ đèn điện thoại, chiếu cạnh chân cho khỏi vấp. Bình khởi động máy quay, con mắt ống kính đỏ lên giữa bầu tối. Khang nắm chàng hạt, lần lượn dây bện lạnh ngắt trên tay. Sau lưng họ, ánh sáng chùa chỉ còn đốm nhang xa, lặng lẽ run theo gió. Tiếng chuông đại hồng trung bất thần dội một hồi trầm, vang xuyên rừng như lời vĩnh biệt. Khi tiếng ngân cuối cùng tan giữa thung lũng, 5 bóng người cũng khuất hẳn dưới mái lá thông già, bỏ lại phía sau khoảng sân đá rỗng và chiếc chổi che dựa tường, lặng lẽ ngừng rung. Sương đóng cửa rừng, bước chân nhóm phượt thủ chìm vào im lặng. Chỉ còn trăng non vừa nhú, kẻ chứng kiến duy nhất, thả vệt bạc lạnh lên đường mòn ngoằn ngoèo, con đường từ bờ ngoài thế tục men vào cõi mê nơi luật bất di bất dịch của rừng thiêng đang ngủ vờn. Gió núi vờn qua những tầng lá thông thành tiếng rít lạ tai khi 5 bạn trẻ men sâu hơn vào lòng rừng. Hưng đi trước, đèn cầm tay rọi quầng sáng vàng lên thân cây xù xì. Cỏ ướt quệt gấu quần, lấm tấm hạt nước lạnh buốt. Chập choạng tối, sương dâng cao tới gối. Dải ánh trăng non len được giữa tán lá chiếu thành vệt bạc đứt quãng trên mặt cỏ. Khang vừa bước vừa lia máy ảnh cố ghi lại khoảng không lung linh ấy. Còn Bình lặng lẽ khởi động máy ghi hình. Đèn báo đỏ nhấp nháy trong màn đêm. Đi chừng nửa canh giờ, họ tới một bãi cỏ trũng, được bao quanh bởi mũi đá lởm chởm. Đây, Hưng thì thầm, tay chỉ lên vách đá thiên nhiên dựng đứng phía tây. Từ đó nhìn xuống thung lũng, trăng sẽ soi gió đến tận chân núi. Không đợi ai đáp, anh băng qua bãi cỏ, đặt ba lô xuống, tháo dây buộc lều. Ngọc phụ dựng lều, Vũ gom khô lá thông nhóm lửa, Khang lót bạt chống ẩm, còn Bình dựng giá máy cách đống lửa vài bước chân. Trong ánh lửa đầu tiên, gương mặt cả nhóm hồng lên vì hơi nóng lẫn phấn khích. Vũ hít căng mùi nhựa thông cháy, reo, đêm nay vui phải biết. Hưng chỉ cười nhếch, mắt liên tục quét bìa rừng đen thẫm. Bỗng một tiếng động nho nhỏ vang phía mỏm đá, nghe như lá khô bị xé. Hưng giơ tay ra hiệu im lặng, gỡ dây cung, chậm chậm tiến về phía tiếng động, bước chân gần như không gây tiếng. Cả nhóm nín thở dõi theo. Giữa rừng sương, một bóng trắng hiện lờ mờ, con hươu cao tới vai người, lớp lông bạc ánh dưới trăng. Hưng dương cung, dây căng, mũi tên run khẽ. Khang kịp khẽ gọi, đừng. Nhưng đã muộn. Dây bật, tiếng xé gió vun vút, mũi tên cắm phập vào vai hươu. Bóng trắng loạng choạng rồi đổ gục, 4 chân quấy yếu ớt.
Một tiếng rên rền vọng qua thung lũng. Không rõ tiếng thú hay tiếng gió bật lên từ vách đá. Sương dày đặc tức thì quấn quanh thân thể đang giãy. Hưng lao tới, rút sẵn dao gấp. Lớp cỏ dưới chân ướt mịn như nhung, nhưng anh không trượt. Ngọc ôm ngực, đôi môi mím đến trắng. Vũ vẫn còn kinh ngạc ôm đống củi. Bình lia ống kính theo mỗi bước Hưng. Còn Khang đứng chôn chân, tiếng tim đập trộn lẫn tiếng lá xao xạc. Chỉ một lát, con hươu hết dãy. Dưới ánh đèn, lông trắng thấm máu, ửng đỏ như bông gòn nhuộm thuốc nhuộm. Hưng quỳ xuống, cắt dây rừng, buộc 4 chân con vật. Khang rợm bước tới, giọng run, hay ta phóng sinh. Nhưng Hưng gạt đi, tới đây rồi còn chần chừ gì nữa. Vũ cũng chạy lại giúp kéo xác hươu về trại. Ngọc định cản, nhưng ánh mắt Hưng lạnh sắt. Họ đặt con hươu xuống gần lửa. Hưng lật mình xé lớp da bên sườn. Hơi ấm thoát ra hòa cùng mùi tanh ngai ngái. Ngọc quay đi tránh mặt, còn Khang nắm chàng hạt. Lầm gì kinh sám hối. Vũ mở dao gọt nhọn những xiên tre. Hí hửng, ngày mai mạng xã hội sẽ nổ tung vì cảnh thật này. Bình đặt máy ghi hình trước đống lửa. Chỉnh nét, ánh đèn báo nhấp nháy. Thịt hươu cắt thành khối dày, sâu lên xiên, đặt ngang lửa. Mỡ chảy xèo xèo, bốc lên làn khói đặc. Nhưng mùi thơm vốn quen không lan tỏa. Thay thế là mùi tanh hăng, pha chút khét khô. Hưng hít, nhăn mặt, phẩy khói. Vũ vẫn nghiêng người ngó thịt, vẻ thèm ăn. Miếng thịt đổi sang màu xám cho lạ lùng. Bề mặt xe lại nhanh bất thường. Hình như thịt chín rồi, Vũ nói, rút xiên khỏi than hồng. Anh thổi phù phù, cắn một miếng lớn. Ngay khi nhai, Vũ khựng lại. Vẻ hào hứng chuyển thành ghê sợ. Anh nhổ phắt miếng thịt xuống đất, quỵ gối, bụm miệng. Một luồng chất đen đặc phun khỏi cổ họng, văng thành vệt dài bên bếp lửa. Khói lửa lập tức bị hút về phía vệt nôn, kêu lách tách, tắt phụt. Cả trại chìm vào bóng tối nặng nề, chỉ còn than đỏ lập lòe. Ngọc hét khe khẽ, ôm Vũ. Hơi thở anh đứt quãng, trán vã mồ hôi lạnh. Hưng quát Khang, bật đèn. Nhưng nguồn điện dự phòng vừa mới thay lại chớp tắt. Đèn pin chỉ lóe rồi tắt lịm. Bình vội kiểm tra máy ghi hình, màn sáng cũng sẫm dần. Tiếng rẻ lạ xé tai. Anh tắt vội, nhưng âm thanh rẻ vẫn như bám lấy màng tai. Gió rừng thình lình nổi lên, ào thành cơn lốc nhỏ quật đống lá khô bay tơi tả. Than đỏ bị gió cuốn, tắt hẳn. Ánh trăng bị mây đen che, chỉ còn sương đặc tràn tới, cuốn kín lều và tấm bạt. Trong lớp sương, có thứ gì lướt nhanh, bóng hươu bạc thấp thoáng. Chỉ kịp thấy hai tai dài dựng đứng và cặp mắt sáng như hai giọt sương đông đặc. Bình theo bản năng giơ ống kính, nhưng màn hình đen ngòm. Hưng đặt Vũ nằm sát bạt, lấy khăn thấm mồ hôi. Ngọc run rẩy giữ đầu bạn, chạm phải vệt nhớt đen quanh khóe miệng Vũ. Hôi khét như bùn phân hủy. Khang lục túi tìm thuốc giảm đau, tay run lẩy bẩy. Lúc đó, Bình khẽ kêu, nghe không? Trong khoảng lặng, tiếng cạch cạch vang từ mé rừng, như móng chân động vật gõ đá. Một nhịp, hai nhịp, rồi im bặt. Gió ngừng đột ngột, sương rìm cả bãi cỏ trong màn trắng dày, nuốt gọn đỉnh cây không còn tăm bóng. Hưng đứng bật dậy, vớ lấy cung tên. Nhưng dây cung ầm xương, co kéo phát tiếng réo rít. Anh quét đèn lần nữa, chỉ thấy lớp sương rung nhẹ như bức rèm lụa bị ai vén. Đột ngột, trước mũi chân anh lộ vết móng thú, 2 chấm lõm song song ngập đất mềm, in rất sâu. Dấu móng kéo dài, vòng sang trái rồi khựng mất giữa sương, như con vật vừa biến khỏi cõi này. Vũ rùng mình, nấc nghẹn. Từ cổ họng anh, âm thanh khò khẻ gắt như tiếng gió luồn qua ống tre vỡ. Ngọc bật khóc nho nhỏ, đem bạn về chùa ngay. Khang gật lia, ôm máy ảnh vào ngực, nhìn Hưng đầy cầu khẩn. Hưng nén tiếng thở mạnh, thu dây cung gài lên vai. Anh cắt một dải vải đỏ, buộc vội vào thân cây thông gần lều làm dấu. Trăng đã lên đỉnh, chúng ta dắt Vũ men đường cũ. Mọi người bám sát. Ngay lúc ấy, tiếng lá xào xạc vang phía bìa rừng bên kia.
trái hẳn hướng quay về chùa. Dưới ánh trăng rách mây, nhóm thấy một bóng trắng, con hươu bạc dường như đứng nhìn, thân thể nhòe trong xương. Giữa ngực con vật vẫn cắm mũi tên, song không hề dính máu. Thân nó như khối mây đặc hình, ánh trắng nhạt mở. Cặp mắt nâu giờ sáng lập lòe, dõi thẳng vào cả nhóm. Hưng sững người, tay tự buông dây cung. Bóng hươu nhấc vó chậm chậm, quay lưng, bước vào khoảng xương sâu, rồi tan biến không dấu, chẳng tiếng lá động. Xương chỗ ấy dày thêm, dạt sang như cơn thở của núi, nuốt trọn lối mòn thấp xuống thung lũng. Mùi thịt khét ngoài đống lửa tắt hóa tanh hôi. Thời gian dường như trùng lại. Hưng lần đầu thấy lòng mình khô khốc. Lời thề chứng minh bản lĩnh bỗng nhẹ như cho tàn. Anh cúi xuống, bế Vũ, bảo Ngọc đỡ chân, Khang cõng ba lô, Bình vơ vội máy ghi hình vẫn im lìm. Cả nhóm quay về hướng chùa, nhưng từng bước bị sương xô lệch, triền dốc quen bỗng biến thành ngã rẽ lạ. Họ đi chưa đầy 10 bước, đèn cầm tay bỗng chớp tắt rồi tắt hẳn, không còn sáng trở lại. Trăng lại bị mây đen nuốt. Trong bóng tối và sương, chỉ tiếng tim đập của 4 người hòa cùng hơi thở dồn dập. Dưới lớp cỏ, một thứ âm vang khe khẽ vọng lên, giống tiếng móng hươu gõ đá đang âm thầm dẫn dắt hay cảnh cáo. Không ai phân biệt nổi. Trong thâm tâm, mỗi người đều thấy rõ, đêm Linh Sơn chưa hề bắt đầu trút hết tội lỗi mà họ vừa gieo xuống. Và lối về, với họ, đang dần không còn là lối về nữa. Bạn nghĩ ác mộng đã dừng lại? Nhấn đăng ký để theo dõi diễn biến tiếp theo ngay bây giờ. Gió khuya rút dần hơi nóng cuối cùng của đống than, để lại tàn cho xám nguội quanh vòng đá. Sương từ lòng khe bỏ lên, phủ một lớp mờ đục trên mái lều, khiến tấm vải bạt đẫm lạnh như vừa ngâm nước. Ngọc ngồi dựa cọc lều, khoanh hai tay quanh đầu gối, mắt trừng trừng dõi những dải hơi trắng quẩn quanh mé rừng. Vũ nằm sát bên, thân cuộn như tôm, hơi thở phì phò khò khè. Trên khóe miệng anh, vệt nôn đen đã khô thành mảng, tỏa mùi tanh khét nồng nặc. Mỗi lần dùng mình, Vũ phát ra tiếng rên nho nhỏ, lẫn trong tiếng dế vọng xa nhói buốt. Hưng ngồi chắn trước cửa lều, tay nắm chặt cung, mắt không rời bìa cỏ. Dây cung ẩm, thỉnh thoảng trượt qua đầu ngón, kêu rít nhỏ như tiếng than thở. Khang khom người bên đống lửa tắt, cố nhóm lại bằng nhúm lá khô còn sót. Nhưng que cháy bén được chút đỏ lập tức tắt lịm. Ánh than chỉ đủ soi khuôn mặt cậu trong khoảnh khắc mờ mờ, rồi sụp vào đêm tối. Bình thu dọn dụng cụ ghi hình, đặt sát thân, nhưng đèn báo trên thân máy cứ nhấp nháy đỏ. Pin tụt nhanh khó hiểu dù chỉ mới bật ít phút. Khoảng sau nửa đêm, sương quánh tới mức hít thở cũng nặng. Ngọc gục đầu thiếp đi chập chờn, nhưng ngay lập tức chìm vào mộng mị. Cô thấy mình đứng giữa sân chùa Linh Sơn, hoa đăng trải thành sông lửa, tiếng mõ dội liên hồi. Bên cửa tam quan, pho tượng hươu trắng bỗng rùng mình, trong khi trụ trì Thích Thiện Quang đọc vô thanh những câu kinh giải bất tận. Ngọc định gọi thầy, nhưng môi cứng đờ, không phát ra âm. Trong mắt tượng hươu, một vệt đỏ lóe lên, chiếu thẳng vào cô. Ngọc bật tỉnh, toát mồ hôi. Hai tay cô vẫn ôm bó gối, song đầu gối lạnh cứng như khúc gỗ. Hơi sương đổ xuống nặng đến khó nhấc tay chân. Không xa, Khang ngủ gục bên tàn lửa, đầu tựa cán máy ảnh. Cơn mơ kéo cậu ngược vào rừng. Trước mắt là chính mình, tay cầm vệt sáng của đèn pin yếu, lần theo lối mòn. Bỗng sương loãng ra, con hươu bạc hiện, mũi tên vẫn ghim trên vai, nhưng thân nó không chảy máu. Lông trắng chuyển sang bạc ánh, như khối xương ngưng tụ. Khang cố lùi nhưng chân dính bùn. Con hươu mở miệng, tiếng rú vang, khỏe và kéo dài, hòa với gió rừng thổi thành tràng gọi não nề. Tiếng rú đồng thời biến thành giọng người thì thầm sát bên tai, đừng, đừng. Khang giật mình, mở mắt, tim dội mạnh, hơi thở gấp. Trước mặt cậu, tàn lửa hắt ánh cuối cùng, soi dáng Bình lom khom bên máy, miệng mấp máy như nói mơ. Bình, cậu ổn không? Khang gọi nhỏ. Bình không trả lời, nhưng đôi mắt chớp lia lịa, lộ tròng trắng. Bỗng cậu chộp lấy ống kính, lia vào bóng tối.
Trong màn hình bé xíu, Khang chỉ thấy nền đen lốm đốm chấm sáng. Bình thầm thì, nghe không? Rồi một âm thanh kéo dài, trầm khàn như hơi gió thổi qua ống rỗng, vang ra từ chiếc loa gắn trên thân máy. Âm ấy không phải tiếng côn trùng hay tiếng chim đêm. Nó dội sâu, phập phồng như tiếng thú đang sủi từ lồng ngực kéo qua cổ họng. Hưng quay phắt. Tắt ngay. Anh quát. Bình giật mình buông máy, nhưng âm thanh vẫn vọng ra. Dường như bản thân máy chỉ là loa cho thứ âm xa xăm nào đó. Hưng vung tay tắt nguồn. Đèn báo tắt phụt. Âm thanh cũng ngắt. Xương quanh lều trao nhẹ như bị kéo. Tiếng gió im bặt. Rừng đột ngột thành một khối tĩnh tuyệt đối. Chỉ còn nhịp tim 4 người dồn dập. Một tiếng nứt nhỏ kêu trên đỉnh đầu, nhành thông khô gãy, rơi xuống mái lều bụp một cái. Ngọc ùa ra ôm lấy Khang. Hưng đặt tay lên vai Bình, cảm nhận cơ thể cậu run từng chập giống dây đàn quá căng. Chúng ta phải chờ sáng. Hưng cố giữ giọng bình tĩnh. Anh kéo tấm bạt phủ thêm cho Vũ, đặt gói áo khoác dưới đầu Vũ rồi lùi ra cửa trại. Thời gian dài nặng chẳng khác thừng đá buộc chân. Hưng ngồi gác, dưỡng mắt trong bóng tối đục khói sương. Mỗi khi gió rung tán thông, anh nắm chặt cung, mũi tên sẵn trên dây. 2 lần Khang gật gù ngủ quên, lại choàng dậy khi nghe Vũ ho sặc. Ngọc thì cứ thiếp rồi giật, miệng lặp đi lặp lại đừng nhìn tôi, khiến cả nhóm đều phải lay an. Gần sáng, mây sớm tím nhạt trôi ngang tán lá, sương loãng đi chút ít. Khang bồm bộp vỗ má tự tỉnh, lục ba lô kiếm viên thuốc giảm đau cho Vũ. Ngọc gom khô tìm nhóm lửa lại. Bình ôm máy ngồi lui bên vách lều, hai mắt dán lên màn hình đen, như đợi nó sống dậy lần nữa. Trong quầng sáng yếu ớt từ trời rạng, Ngọc ngỡ nhặt được ít cỏ khô, nhưng khi soi rõ lại, đó là từng búi lông trắng lấm tàn cho rơi quanh đống lửa, mềm và lạnh như giấy ướt. Bình đâu? Tiếng Ngọc kêu thấp, đánh động Khang và Hưng. Cả hai quay phắt, chỗ Bình ngồi chỉ còn chiếc máy quay đặt úp. Hưng bật dậy, đẩy máy sang bên. Đất ẩm còn dấu mông in mới. Cách đó vài bước, những vệt kéo dài vạch trên cỏ, cuốn dây rối rắm như ai lôi một bao nặng. Hưng cúi sờ, đất vẫn lạnh, sương đọng chưa tan. Dấu kéo lê thẳng về hướng sườn dốc tây, nơi sương dày nhất. Khang gọi khản cổ, Bình ơi! Không tiếng đáp. Vũ mơ màng mở mắt, chỉ kịp thốt Bình, đi đâu? Rồi lại mê man. Ngọc run lẩy bẩy, nắm gấu áo Hưng. Hưng dương mắt theo vệt cỏ. Từ đây, dấu chân Bình lẫn vệt kéo chạy thẳng, rồi biến mất giữa một bức màn hơi trắng, dày đến không dọi được quá một sải tay. Máy quay vẫn bật dù không ai ấn nút. Đèn báo pin nhấp nháy. Hưng cầm lên, màn hình hiện duy nhất một khung hình xám, giữa có chấm đen tròn. Anh bật loa, loa nứt rẻ, phát tiếng gió lùa nhưng xen kẽ là tiếng thở dồn, tiếng chân chạy chệnh choạng va vào cành lá, rồi cuối cùng khựng lại bằng tiếng hú quặn bật như từ đáy ngực ai đó đang bị bóp nghẹt. Cảnh quay dừng, nhưng âm vang rền rĩ phút chốc mới tắt, để lại một khoảng lặng trắng toát lộ lộ trong sương buổi rạng đông. Chúng ta đi tìm. Hưng nói ngắn, giọng khàn. Ngọc ôm Vũ, anh ấy không đi nổi. Khang ôm vội ba lô, một người phải ở lại chăm Vũ. Ánh nhìn ba người chạm nhau. Cuối cùng, Hưng buộc dây thừng quanh lưng, cắm mũi tên lên dây cung, đưa đèn tay cho Khang, cậu ở lại giữ Vũ và Ngọc. Tôi lần theo dấu một quãng. Bình có thể ngã đâu đó. Gió lên, mất dấu rất nhanh. Ngọc nắm vai Hưng, đừng đi xa. Làm ơn. Anh gật, rời trại. Dáng cao gầy chìm dần vào lớp hơi trắng như bức rèm. Khang kéo Ngọc ngồi sát Vũ, dùng áo khoác quấn cả ba. Cậu đưa mắt về lối Hưng vừa khuất, nhưng mảng xương ở đó đặc quánh, nuốt sạch đường nét. Gió nhẹ chở mình, lá thông reo rả rích. Trong tiếng lá, Khang nghe vẳng đâu đó tiếng móng nhỏ khẽ gõ mặt đá, nhịp đều, xa xăm, giống tiếng trong chiếc máy vừa phát. Cậu ôm chặt máy ảnh vào ngực, tay vân về chuỗi hạt. Lời kinh sám hối lại vẳng lên trong đầu. Lần này, cậu không đọc thành tiếng, chỉ mím môi, nhưng từng chữ nặng trĩu, rơi dần theo nhịp xương nhỏ trên mái lều,
nguyện chư chúng sinh, giải trừ oán thù. Thứ ánh sáng đầu tiên của mặt trời hé ra sau rặng núi, vẩy vàng yếu ớt như lưỡi dao mảnh rạch mây, dọi một đường mơ nhạt xuống bãi trại. Trong sắc sáng đó, đống tro tối đêm qua rải thành hình thù kỳ lạ, tựa móng hươu in hàng vạch đứt nối. Cỏ quằn nát chỗ đặt xác hươu giờ phủ xương trắng đục, nhưng chính giữa lõm đất, vệt máu không còn, chỉ còn đất ướt thẫm như chưa từng có sinh linh nào bị thương. Khang ngẩng nhìn trời. Tiếng chuông chùa Linh Sơn bỗng ngân một hồi dài, trầm hơn mọi lần. Âm ngân gợn xương, lan đến tai cậu như lời nhắc trở về. Nhưng trong bãi trại khói lam chưa tan, Vũ còn mê, Bình mất dạng, Hưng chưa quay lại. Và giữa đồng vọng tiếng chuông, Khang thề rằng mình nghe thêm âm khác, tiếng hiu rú đơn độc vọng từ lòng rừng, dập dìu dưới vòm lá, xe thắt, gằn quặn, khẽ tan trong gió như bài chú dở dang chưa kịp cầu siêu. Sang hẳn ban ngày, mặt trời lên cao nhưng ánh nắng rơi vào trại vẫn lạnh. Sương tan chậm như bịn dịn. Ngọc thầm gọi Hưng lần nữa, tiếng cô lạc trong lồng ngực. Khang bật đèn, bấu chặt thân máy ảnh, chuẩn bị bước vào màn hơi trước mặt tìm bạn. Nhưng chuỗi hạt trên tay cậu bỗng đứt. Hạt gỗ nâu lăn từng viên trên nền cỏ ướt, kêu những tiếng cụp cụp rời rạc, chẳng khác lời cảnh báo cuối cùng của rừng linh, mảnh rừng mà họ đã lỡ gieo một mũi tên tương phản với giới răn bất di bất dịch giữa đêm Vu Lan thiêng liêng. Hưng men theo vệt cỏ bị giằng kéo, lòng khe khẽ gõ trống rồn. Sương sớm quánh đặc, vừa qua khỏi tầm đèn tay đã hóa bức tường trắng. Mỗi bước đi, cảnh khô quẹt ống quần gây tiếng răng rắc chát chúa, làm anh nghĩ tới tiếng gãy xương nghe trong những buổi diễn tập cứu hộ năm nào. Sau lưng, Khang dìu Ngọc gắng rảo theo. Vũ vẫn nằm lại trại, kiệt sức, nhưng họ không còn lựa chọn. Bình mất tích giữa lúc trại tan tác, ai dám chần chừ. Đất dốc xuống thoai thoải, dấu kéo lê ban đầu hiện rõ, cỏ đẻ rạp, lá thông rụng lởm chởm. Nhưng đi được 10 trượng, cỏ thưa dần, nền đất cằn chỉ còn in lốm đốm chỗ, dấu mờ vào nhau. Hưng cúi sát, bàn tay sờ những vệt rãnh mờ xước trên mặt đất ẩm, vừa đủ để móng tay chạm phải cạnh quẹt. Anh đoán Bình bị lôi đi bằng hai tay, mũi giày cào nền nên đường trượt không sâu. Ngọc run rẩy bám lưng Khang, gắng nhìn quanh, chỉ dải xương dày. Mặt trời vừa nhú vẫn bị nuốt, vầng sáng vàng đục soi lưng lá thành màu đồng xỉn. Một nhành thông gãy kêu răng rắc trên cao, ba người giật mình ngước. Nhánh khô rơi xuống, chạm đá rồi vỡ vụn. Âm động ấy nhanh chóng bị nuốt sạch, để lại tĩnh lặng rờn rợn. Hưng ra hiệu giữ miệng, tiếp tục. Vài bước nữa, sườn đất cúp xuống đột ngột thành mép khe. Gió trong lòng khe thổi ngược, lạnh hắt như từ giếng hoang. Sương tụ phía dưới, trông như khói dày vờn đá phẳng. Hưng quỳ xuống, dọi đèn lần cuối. Ánh sáng vét được mép bùn trơn, dấu chân lẫn vệt kéo đứt ngang bờ vực. Ngay khoảnh khắc ngẩng dậy, anh bắt gặp thứ lủng lẳng trên thân cây đổ chéo qua khe, chiếc máy quay của Bình. Dây đeo mắc chặt cành khô. Thân máy quét lên quét xuống theo gió. Ống kính hướng vào lòng vực. Đèn báo pin vẫn nhấp nháy yếu ớt, như mắt người sắp lịm. Khang kêu nhỏ Bình đâu. Giọng vỡ. Ngọc siết tay vào cánh tay Hưng. Toàn thân run bần bật. Hưng giữ thăng bằng, với tay gỡ máy. Dây đeo quấn chặt, anh phải cắt bằng dao. Máy nặng trĩu rơi vào lòng bàn tay, thân lạnh ngắt. Màn hình còn sáng mờ. Khung hình ghi lại chỉ là mảng xám loang giữa sương, nhưng âm thanh tai nghe phát nhỏ tiếng gió vù vù kèm những nhịp thở đứt quãng. Nghe chừng mấy giây, Hưng vội bấm dừng, nỗi lạnh chạy dọc vai. Anh quay đèn xuống vực, gió lùa, nhưng sương đặc quá không nhìn nổi đáy. Tiếng nước róc rách và đá vọng lên, xa và méo. Không thấy quần áo, mũ hay dấu cào nào khác. Chúng ta đem máy về đã, Hưng nói, giọng cố vững. Ở đây dễ trượt. Khang nuốt nước bọt. Phụ Ngọc cắm cọc vải đỏ làm dấu mép khe. Hy vọng nếu đội cứu hộ lên sẽ không mất thời gian. Khi họ lùi dần, sương trước mặt bỗng dồn lại thành khối dày, như tấm rèm sum sụp rủ xuống. Lối mòn họ vừa đi, chậm chạp, lặng lờ, khép kín. Hưng xoay đèn soi đi soi lại, chỗ cỏ đạp rạp đã mở thành thảm nhung.
không còn vết giày. Gió lặng đến ngột ngạt. Ngọc bật khóc nấc, Đường biến mất rồi. Hưng ghì vai cô, từng bước một, theo dấu cọc vải của tôi. Anh giơ dao, cắt áo khoác thành dải đỏ nhỏ, cột cách nhau vài trượng đánh dấu đường ngược. Nhưng vừa buộc xong mảnh vải thứ hai, mảnh đầu tiên đã ướt sũng xương, màu đỏ thẫm biến loang nâu, rủ xuống vô lực. Cỏ dưới chân họ dịt ướt, bùn bệt ra mặt dày. Khang chụp máy ảnh chớp lia, sâu ISO cao nhưng khung tối đen, chỉ nổi đốm xương như hàng ngàn hạt thủy tinh mù. Con dốc trở nên dốc hơn khi quay về. Gió gấp lên từ sau như ai thổi, thúc lưng ba người. Lạc một bước dễ trượt xuống vách. Ngọc trượt chân, suýt ngã. Khang kịp giữ, nhưng máy ảnh tuột khỏi cổ, rơi cộc xuống đá, vỡ thấu kính. Tiếng kính vỡ vang khô khốc xong liệm hẳn. Sợ bỏ mạng vô ích, họ không dám tìm kính vỡ, chỉ gắng dò dấu vải còn lại. Lần từng tảng đá quen, lần cuối quay nhìn, khe đá đã biến mất như cảnh gãy đoạn, chỉ còn màn xương dày quánh không lối. Khi đốm lửa trại hiện ra mờ ảo, trái tim ba người cùng trùng xuống. Vũ vẫn nằm nơi cũ, mặt tái xám, môi thâm đen, hơi thở khò khè hơn lúc sáng sớm, nhưng còn đều. Ngọc quỳ xuống gọi. Vũ khẽ đáp, mí mắt hé rồi sụp ngay. Hưng đặt máy quay bên bàn, vừa chạm nút phát thử, tiếng gió lùa lại tràn ra cùng nhịp thở gấp gáp và cuối cùng là 3 tiếng kêu cứu. Cứu, cứu, thều thào. Anh tắt máy, ánh nhìn lạc đi. Ngọc kiếm nước rửa vết nôn trên miệng Vũ, nhưng mùi tanh khét càng bốc đậm. Khang gom khô nhóm lại bếp, lần này lửa chịu bén, đỏ lên. Thế nhưng khi liếc sang góc đặt xác hươu, họ sững sờ, chỗ đó chỉ còn chòm đất lún lõm, lông trắng rụng rải rác, không thấy da thịt hay xương. Xác nặng mấy chục cân như tan trong đêm, chỉ để vết lõm hình thuẫn, đất sấm ướt. Hưng quỳ sờ đất, ngón tay chạm chất nhầy nhớt, trơn và lạnh rợn. Anh nheo mắt, hỗn hợp đen quánh sệt như bùn pha nhựa đường, bốc mùi ngai ngái. Khi đưa tay lên lửa, chất nhớt sôi lốp bốp, cháy thành khói mỏng rồi tan. Ngọc nấc nghẹn, kéo xa tay Hưng. Khang thắp que củi khô, ánh lửa vờn soi tấm bạt. Trên nền vải, dàn đồ đạc bừa bộn, túi ngủ, bình nước và chiếc máy quay của Bình nằm chễm chệ, đèn nhấp nháy đỏ mỗi lúc gấp gáp hơn. Hưng mở nắp pin, viên pin đã sưng phồng, nóng hầm. Anh tháo vội, ném lên đất, pin nổ bụp, phun khói xám. Khí khét khiến cả trại nhức mũi. Trong hốt hoảng, tiếng chuông chùa chợt vang vọng. Âm chuông lần này nghẹn như bị cản bởi lớp xương dày, trầm và chậm, mỗi nhịp tách ra khe khẽ rồi gập vào nhau. Ngọc ngước về phía âm thanh, mắt rơm rớm, run rẩy chắp tay khấn, xin rước chúng con về. Tiếng chuông đáp lại bằng một hồi dài hơn, như dồn hơi cho tiếng gọi. Xương quanh trại tẽ đôi, loãng đi thành lối nhỏ hướng về phía đông nam, nơi ánh nắng đã đủ mạnh soi một vệt núi xa rõ hình tam giác, mái chùa Linh Sơn. Hưng quay sang. Chúng ta cõng Vũ, bám hướng chuông. Bằng được. Anh dứt câu, luồn vai dưới lưng bạn, nhấc. Khang nâng chân Vũ, Ngọc xách tối thiểu đổ nước, chày gậy lửa. Hưng ngoái nhìn một lần cuối, dải đất lõm, lông trắng, cho lửa, máy ảnh vỡ, dấu trượt, cột vải đỏ ướt nâu. Mọi thứ như minh chứng cho đêm ác mộng. Nhưng khi họ chập chững rời trại, sương lại cuộn lên, cuốn cảnh vật thành bức màn trùng điệp. Tiếng chuông chùa tiếp tục vọng, mỗi hồi đứt quãng gõ vào buồng ngực họ, trở thành sợi dây hy vọng mong manh. Con đường phía trước vẫn mòn, nhưng cây cối đứng im, không còn diễu báng bằng tiếng lá rùng rùng. Gió bớt sắc, đưa mùi gỗ thông ấm ấm làm dịu ruột. Vũ trên lưng Hưng rên khẽ, môi hé như muốn nói. Hưng ghé tai, chỉ nghe tiếng thở yếu, nhưng hơi ấm ấy ít nhất khẳng định người anh còn sống. Ba người lê qua những gốc thông nhớn, men từng nấc đá. Sương lùi dần về sau lưng, đóng chặt lối cũ như cánh cửa giữ bí mật. Trước mắt, vệt chuông kéo dài dẫn họ về phía sáng, nơi tam quan và bước kinh sám hối đang chờ.
Nhưng vết lạnh vừa bám lên gáy Hưng khiến anh ngoái nhìn, trong màn sương cuối cùng khép lại. Dường như hai đốm sáng nâu thấp thoáng, theo dõi lặng thinh, rồi tắt ngấm khi khói lam che phủ. Hưng quay vội, siết vai Vũ, bước lên phía trước, không dám ngoảnh lần nữa. Âm chuông cuối của buổi sớm ngân dài, tan thành hơi mỏng quấn lấy rừng. Và trong hơi ấy, có tiếng gió khẽ rền như nhai lại một giấc mơ. Chậm nhưng rõ, quay về, quay về. Khi ánh nắng chiếu nghiêng, chiếu thẳng và tràn loang khắp thung lũng, chỉ còn ba bóng người gắng dìu nhau rời vùng sương, mang nỗi run sợ rời rạc như dải khói tàn, để lại sau lưng rừng thiêng khép miệng, giữ bí mật của một đêm phá giới chưa kịp đền. Sương mai chưa kịp tan thì trụ trì Thích Thiện Quang đã gõ mõ khẩn, gửi tin cầu cứu xuống đồn công an chân núi. Trung úy Ngô Minh Hải vừa hết ca trực đêm, nghe điện thoại vang giữa hồi chuông, lập tức khoác áo phản quang, huy động 2 đồng đội cùng một y sĩ quân y. Anh từng là Phật tử thuần thành, quen địa thế Linh Sơn, nên khi sư cụ báo có người mất tích, có kẻ trọng bệnh, anh chỉ gật đầu ngắn rồi lên đường. Đường mòn phủ rêu trơn, ánh nắng đầu ngày chiếu qua tầng lá, rắc hạt bụi sáng loang loáng. Tới cổng chùa, Hải gặp 3 hình hài tiều tụy lảo đảo. Hưng cõng Vũ đang mê man, Khang dìu Ngọc choáng váng. Áo khoác họ sũng sương, mắt quầng thâm, mùi cho khét và tanh sắt quyện vào nhau. Hải ra hiệu y sĩ khám Vũ tại chỗ. Tay anh áp nhẹ lên trán người bệnh, nhận thấy da lạnh như đá suối. Vũ thở khò khè, mạch yếu, miệng còn vệt đen khô. Nghe Hưng kể vắn tắt chuyện đêm trước, Hải lặng đi giây lát, ánh nhìn nghiêm hẳn. Anh để 2 đồng đội khiêng Vũ lên cáng, dặn Ngọc và Khang theo sư cô dẫn vào tịnh thất nghỉ tạm. Rồi quay sang Hưng, anh dẫn tôi tới chỗ vực vừa nãy. Chúng tôi phải tìm Bình ngay, không kịp chuyển về trung tâm y tế đâu. Hưng gật, đôi vai còng xuống vì kiệt sức nhưng vẫn bước. Hải khoác ba lô cứu hộ, cầm bộ đàm, dẫn theo chiến sĩ Tâm ôm dây cố định. Bầu trời xế trưa trong vắt nhưng sương ở mé rừng vẫn dày. Hải lót băng vải đỏ trên cành để đánh dấu. Vào sâu chừng 1000 bước, gió lùa hắt hơi ẩm qua vách đá, mang theo tiếng chuông mơ hồ. Không phải chuông chùa, âm thanh mỏng, đơn độc, ngân quãng ngắn rồi đứt như gõ vào đá rỗng. Hưng giật mình, đêm qua cũng tiếng này. Hải im lặng, lắng. Tiếng chuông lại dội, lần này vang rõ hơn, dường như vọng từ phía vực. Họ tăng tốc. Dấu cọc đỏ Hưng buộc tối qua đã rũ, ướt nâu, nhưng đủ dẫn lối. Khi chảng cỏ lộ ra, sương tan loãng thành dải, để lộ khe nứt ven vách. Hải cúi kiểm tra, vết trượt còn mới, đất ướt cào ngược. Anh quỳ, dọi đèn xuống. Tầng sương trong khe cuộn theo gió lùa, hở ra lát đá xám dựng đứng. Một cành thông đổ vắt ngang cách mép chừng 2 mét. Dây đeo máy quay nước mưa đẫm nặng, vẫn rung khe khẽ. Tiếng chuông lại vang, sát bên dưới, rồi im bặt. Hải khom người nghe. Bên tai anh, tiếng nước róc rách và hơi thở thều thào đứt quãng lẫn vào nhau. Anh ra hiệu Tâm cắm chốt neo, rối buộc dây an toàn quanh thắt lưng. Lướt nhìn Hưng, anh giữ chốt. Tôi xuống. Nghe tôi hô thì kéo. Sợi dây trượt qua mép đá. Hải tụt dần theo đoạn tường gỗ ghề. Gió khe thốc ngược mùi rêu ẩm. Xuống độ 3 mét, anh thấy lùm cây dại mọc ken. Giữa chạc có thân người vắt ngang, Bình. Cậu nằm sấp, lưng sướt rách, 2 tay mở vuốt vào không khí. Dưới chân cậu, khe còn thả một khoảng sâu hun hút. Hải hít sâu, tiếp tục hạ tới ngang tầm. Đôi mắt Bình mở hé, còn người rung, môi rung run. Đừng kéo. Bóng trắng. Nó kéo em. Hải kê vai dưới nách Bình, siết chặt dây an toàn phụ. Hồ, kéo. Từ từ. Hưng và Tâm trên miệng vực gồng lưng cuốn dây. Bước lùi. Bụi đá rơi lả tả. Sương bốc lên. Nhưng sợi dây căng ổn định. Bình được nhấc dần khỏi chạc cây. Thân đong đưa. Khi lên sát miệng, Hưng và Tâm nghiêng người giữ cậu nằm an toàn trên bìa cỏ. Bình co người, run bần bật, hơi thở dồn dập. Áo cậu nát gấu, cổ tay bầm tím như từng bị vật gì níu chặt.
Dọc ống quần còn lông trắng dính thành chùm nhỏ, ướt sũng. Ngay lúc ấy, chiến sĩ Tâm bật chiếc máy quay đội mang theo, xoay ống kính xuống khe để ghi lại hiện trường. Khung hình rung nhẹ, xương bồng bềnh. Trong màn trắng, có đường viền đậm xám thành dáng con vật, thân mảnh, cổ vươn, hai tai nhọn, bộ lông sáng lấp lánh. Ống kính chớp lia qua, hình hươu lập tức tan vào hơi nước như bóng khói. Tín hiệu ghi hình ngắt, màn hình nhấp nháy, rồi trở lại khung trống. Tâm giật mình, anh Hải, em không chắc mình vừa quay thứ gì? Hải không đáp, mắt dõi xương đã tụ lại, phủ đáy vực. Anh quay sang Hưng, chúng ta rút ngay. Về chùa trước khi trời tối. Hưng quấn tấm chăn cứu thương quanh Bình. Cậu mở mắt lý nhí, nó cắn đứt dây, nhưng kéo em lên. Em tưởng rơi mãi. Hải siết nhẹ vai an ủi. Cả đoàn rời khe, theo vệt vải đỏ về lối cũ. Sương lùi, gió đổi, mang theo hơi ấm đầu chiều. Trước hàng rào che bao vòng chùa, họ gặp sư cụ bảo an chờ sẵn. Tay cầm chuông nhỏ tự chế, chính là tiếng Ngân dẫn đường nãy giờ. Nghe kể lại, cụ chỉ thở dài, chắp tay nhìn rừng xanh thẫm, âm chuông dẫn người về. Nhưng nghiệp gieo rồi, phải sám hối mới yên. Trong khu nhà khách, y sĩ sát trùng vết xước và tiêm kháng khuẩn cho Bình. Vũ được truyền dịch, sắc mặt hồng hơn. Khang và Ngọc pha trà gừng, run tay dâng mỗi người một bát nhỏ. Hưng ngồi ở thềm, ngẩng nhìn vầng dương xế chếch dãy núi. Ánh sáng đổ qua kẽ lá chuốt thành đốm cam. Bóng sư trụ trì đổ dài trên hiên. Thầy lặng lẽ lần chuỗi hạt, miệng đọc chú siêu độ. Hải nộp ảnh, máy quay và báo cáo sơ bộ cho ban trị sự. Hẹn tối về đồn lập biên bản. Khi anh gài cửa xe cứu thương, Bình níu tay, em không trượt. Có cái gì trắng như mây kéo em khỏi bờ vực, đặt ở nhánh cây. Nó thở, mùi cỏ đêm, nhưng không thấy chân. Hải nhìn sâu vào đôi mắt còn trao đảo, rồi đặt tay lên vai cậu, hữu duyên còn gặp. Bây giờ an tâm chữa thương, nghe lời chú Chi. Cửa xe đóng, xe lăn bánh chậm rãi rời sân. Tiếng chuông chùa lại gióng một hồi dài, không nghẹn như sớm mà vang dày. Chạm tới rừng xa. Dưới bậc tam cấp, Hưng dương mắt vào chiều thẫm. Ở bìa thông, anh tưởng chừng thấy vệt xương bạc lướt qua, hình một thân hươu mảnh mai, ánh nâu dịu hiền. Anh chớp mắt, chỉ còn bụi nắng và tiếng lá. Trong lồng ngực anh, nhịp tim lạ lẫm, vừa thở phào, vừa trào cuộn nỗi bất an chưa kịp gọi tên, nỗi lo về lời sám hối sắp tới và cơn bão nghiệp báo vẫn âm ỉ phía cuối đường. Ánh chiều muộn rát vàng lên mái ngói rêu cổ của chùa Linh Sơn. Vạt nắng cuối cùng rơi thành vầng sáng mỏng quanh pho tượng Quán Âm giữa sân. Chuông tiểu tụng ngân 5 tiếng báo giờ công phu. Cũng là lúc đoàn cứu hộ vừa khuất bóng dưới dốc. Trung úy Ngô Minh Hải đã đưa Bình và Vũ xuống trạm xá chân núi, để lại Hưng, Khang, Ngọc nấn ná bên bậc tam cấp. Đôi chân mỏi dã nhưng lòng chưa yên. Sư cụ bảo an khẽ khom lưng mời ba người vào nhà khách rửa ráy, thay áo, chuẩn bị dự lễ sám hối hồng danh tổ chức gấp trong đêm. Trong gian tẩy trần, nước ấm sông lá chanh bốc hơi thơm dịu khiến Ngọc choáng váng vì kiệt sức bỗng thấy nhẹ đầu. Khang soi mình trong chậu đồng, thấy đôi mắt trũng thâm, tóc bết dính tro. Cậu lặng tay gột từng vệt bùn, vệt máu khô của Vũ dính nơi cổ tay áo. Bất giác nghe tiếng tim đập chồng lên tiếng mõ sao vang. Hưng đứng ở góc phòng, xối nước lạnh, giữ im lặng hoàn toàn. Khi sư cụ mang bộ áo lam sạch đặt lên ghế, anh chỉ gật nhẹ, không cảm ơn cũng không khước từ. Trời đổ bóng chàm khi ba người theo lối lát đá dẫn vào chính điện. Bên trong, 18 bát hương xếp hàng, khói trầm khẽ cuộn thành dải như dải lụa bạc. Chủ trì Thích Thiện Quang quỳ giữa thảm thiền màu huyết dụ. Cạnh ngài là chuông bảng, Khánh Ngọc, kinh bản mở sẵn trang sám hối. Tăng chúng ngồi thành hai hàng song song, áo nâu áo vàng chập trùng, ánh nến lung linh phản chiếu phảng phất trên gò má từng vị. 3 chiếc bồ đoàn chống đầu hàng hậu tả, dành cho Hưng, Khang, Ngọc. Chiêng trầm đìa một tiếng, cả điện lặng đi. Thầy trụ trì chắp tay, giọng trầm như nước chảy qua gành đá. Hôm nay trước Tam Bảo, chúng con thay mặt đàn Việt Hưng,
Khang, Ngọc, Vũ, bình truy tán công đức, sám hối tội sát sinh đêm qua. Nguyện tiếng kinh này vang tới 10 phương, chuyển nghiệp oan khiên. Âm khánh ngân, tăng chúng đồng thanh tụng hồng danh. Tiếng Nam Mô nối nhau thành chuỗi, lúc vút cao như gió thung, khi hạ trầm như sóng ngầm. Khang khom lưng, trán chạm chiếu, mùi gỗ chắc trộn cho hương kín lỗ mũi, giọt nước mắt rơi bất giác thấm ướt ngực áo. Ngọc gập người run rẩy, lòng dậy một làn sóng hối lỗi vừa ấm vừa đau. Nhưng Hưng chỉ cúi nửa lưng, mắt khép hờ mà tay siết đầu gối, mu bàn tay nổi gân. Mỗi tiếng Nam Mô vang, ngón tay anh lại siết chặt như bám vào mỏm đá lở. Tụng đủ 33 hồng danh, trụ trì gõ chuông, ngẩng mặt nhìn ba người. Ánh nến lay trong mắt ngài, hắt bóng viền râu bạc rõ trên áo nâu. Thầy hỏi, các con có chí thành ăn năn, nguyện dứt nghiệp sát không? Khang vừa lau nước mắt vừa đáp, con nguyện. Ngọc run giọng, con nguyện. Hưng im lặng. Thời gian như giãn ra, tiếng nến lép bép vang lớn lạ thường. Thầy lặp lại câu hỏi, giọng không đổi. Hưng ngẩng lên, đôi mắt tối như vũng nước sâu, con không giết người, chỉ lỡ bắn một con thú. Đó là luật rừng, mạnh được yếu thua. Con không thấy tội. Lời anh vang khô khốc giữa điện tụng, khiến mấy vị tăng trẻ nhìn nhau ngỡ ngàng. Trụ trì giữ giọng ôn tồn, một mạng nhỏ cũng là sinh linh. Sát nghiệp gieo, khó lường quả báo. Huống hồ đêm Vu Lan, giới không sát phải giữ càng nghiêm. Hưng bặm môi. Trong đầu anh, cảnh mũi tên phập vào vai Hiêu, máu loang lông trắng, rồi thân Hiêu hiện trong xương lặng lẽ nhìn, nâu mắt hằn câu hỏi. Xong anh gạt hình ảnh ấy, lặp lại, con chưa thấy sai. Trong giây khắc, gió từ hiên lùa vào rung rẫy lục lạc treo góc điện, âm leng keng lạnh. Ngọn chính nến phần phật rồi phụt tắt, khói đen bốc dọc, ánh sáng trong trành khiến bóng người trên tường vặn vẹo. Ngọc giật tay áo Khang, ngẩng đầu thấy chuỗi hạt bách xanh trên cổ trụ trì bỗng đứt một hạt, viên gỗ lăn xuống chiếu, dừng sát mũi giày Hưng. Không ai kịp chạm, hạt gỗ quay vòng nhẹ, rồi nằm im. Thầy trụ trì khẽ thở, hai tay nâng đoạn dây chuối khuyết, lặng lẽ chắp trước ngực. Ngài không thêm lời, chỉ khom mình, niệm Phật rồi kết thúc khóa sám hối. Kinh sướng dứt, tiếng mõ ngừng, chính điện đổ vào khoảng tĩnh lặng nặng hơn đá. Hưng đứng lên, cúi chào qua loa, xoay người bước thẳng. Khang gọi với, Hưng, còn sám hối đêm sau. Nhưng anh đã lẩn vào hành lang tối. Cổng tam quan lợp ngói âm dương lặng lẽ chờ phía trước. Trăng thượng tuần lộ sau mỏm núi, ánh bạc rải lên bực đá rêu. Hưng một mạch ra sân, tim đập dồn như gõ trống trận. Hai ngọn đèn dầu cổng chùa chập chờn, gió miên man lay ngọn lửa thành hai vệt dài. Hưng quấn khăn cổ, bước qua thềm đá. Đằng sau, tiếng dép gỗ sư cụ bảo an vang khe khẽ, thí chủ chưa nên đi trong đêm. Xương rừng còn dày, nghiệp báo còn nối. Hưng dừng nửa bước, không quay đầu, con nợ mẹ con một khoản tiền, nợ em gái con một lời hứa. Con phải về, không thể đợi 49 ngày. Người dính nghiệp là Vũ, là Bình, không phải con. Sư cụ thở dài, chắp tay, không níu. Gió lớn bất thần thổi tắt một đèn dầu, bóng Hưng kéo dài, nhòe, rồi nuốt vào màn đêm. Hưng bước qua tam quan đúng lúc chuông khuya điểm. Âm chuông dội ngược, đuổi theo sống lưng anh. Anh rảo xuống dốc, giày đạp cuống lá khô văng lên tiếng soạt soạt. Tới bìa rào tre, Hưng xoay lối tắt nơi lở vách, lách xuống theo lối mòn tối qua. Trăng chiếu, soi lau lách lay động, bóng anh chạy song song kéo dài méo ngoặt. Anh sực nhớ chiếc xe máy mượn gửi người dân cách chân núi 3 cây số. Trong túi còn chìa. Chừng về tới thị trấn, trời chưa sáng, anh có thể về thành phố trước bình minh. Ý nghĩ ấy đẩy bước chân nhanh hơn. Sau lưng, chuông khuya vẫn điểm, mỗi hồi càng xa. Cổng chùa đóng chặt, hai cánh gỗ kêu cọt kẹt rồi khép hút. Chiếc khóa sắt già cũ gài lại. Sư cụ bảo an đứng bên hiên, nhìn xương bám tà áo, mắt buồn như lá rụng.
Chàng hạt thiếu một viên đung đưa nhẹ trên tay. Ánh trăng quệt qua mặt gỗ bóng nhẵn thành vệt sáng lạnh. Bên trong chính điện, trụ trì nâng hạt chuỗi đã rời, đặt lên đĩa đồng dưới chân tượng Phật, khép mắt niệm một câu, nguyện cho kẻ lầm mê sớm quay đầu. Ở sân sau, Ngọc ngồi bệ đá, nghe tiếng gió luồn qua phướn ngũ sắc. Khang lặng lẽ bước tới, đặt lên vai cô chiếc khăn nâu. Cả hai nhìn về cổng vắng, nơi Hưng đã tan vào màn đêm núi. Gió rừng bất chợt chuyển hướng, cuốn theo tiếng xô xoạt rất khẽ, tựa móng thú chạm lá khô. Ngọc rùng mình, ghé vai vào Khang. Xa ngoài kia, một đám sương trắng nhạt trườn khỏi lùm thông, tụ thành vệt mỏng như hình con hiêu, rồi tan trước khi ai kịp nhận mặt. Chuông khuya ngân hồi cuối, vang dài, dội vào vách núi âm vang trầm đục rồi chìm. Bóng trăng chếch soi rừng, lá lay thầm thì. Tam quan khép chặt, nhưng chân dốc xuống thị trấn còn dài. Và trong lòng núi đen thẫm, một con đường nghiêng ngoặt đang chờ kẻ vừa phủ nhận tội lỗi bước nốt phần nghiệp quả chưa hoàn. Đêm núi rút dần hơi ấm cuối cùng, để lại con dốc trơn ướt và bầu trời phủ một màu sương trì nặng như đá. Hưng lầm lũi theo lối tắt xuống xóm Cầu Gãy, nơi anh gửi tạm chiếc quây đời cũ từ sáng hôm trước. Trên vai áo lam còn phẳng phất hương khói điện Phật, nhưng trong lòng anh chỉ vương vị chát của cơn lìa bỏ. Cổng chùa Linh Sơn sau lưng đã khép, chuông khuya tắt dần. Dưới chân dốc, những mái nhà lợp mái tôn cũ nhô lần vào mảng tối, le lói ánh đèn hiu hắt. Khi Hưng lần tới sân nhà ông lão canh ruộng, con chó mực vừa cất tiếng gầm gừ thì chủ đã mở then, trao chìa, không hỏi lấy một câu, hệt như sợ chạm phải hơi gió lạ toát ra từ người thanh niên. Hưng dắt xe ra đường liên xã. Bùn ướt đóng bánh, cỏ gai vướng trên càng sau. Anh đá cần khởi động cơ rùng lên, xả khói mỏng. Trên ghi đông gắn sẵn camera hành trình nhỏ. Thẻ nhớ còn nửa, anh lơ đãng gạt nút ghi. Đèn led tí tách đỏ, dọi kính chắn gió một chấm lửa li ti. Hưng gài số, vặn ga, định bụng chạy qua thị trấn Ba Dọn tìm nhà nghỉ. Sáng sớm sẽ về thành phố, cắt đứt mọi liên hệ với Linh Sơn. Lưng áo phập phồng hơi sương, anh kéo cổ áo cao. Gió rừng yếu ớt quất rát hai tai. Đường xuống núi uốn khúc như dải duy băng sẫm, mép lở lói sau trận mưa 2 hôm trước. Bóng thông già chùm mặt đường, thân cây dựng cao, đan nhau thành mái vòm tăm tối. Đèn pha xe chỉ khoét được một hố sáng trên mặt nhựa loang vệt trắng sương. Bánh xe nghiến lá khô kêu lẹt xẹt, rồi trượt nhẹ nhẹ ở khúc cua đầu tiên. Hưng siết tay lái, đầu nghiêng theo vòng đường. Tim anh gõ dồn, nhưng trong lồng ngực vẫn nổi bật thứ ý nghĩ cứng rắn, mình không sai. Chỉ là con hiêu. Gió tạt vào mặt, khuấy hương nhựa thông. Kim đồng hồ chỉ 80, rồi 90. Ánh pha rọi xa hơn, nhưng bờ đêm như trượt lui không tận. Mặt trăng thượng tuần lộ nửa viền, chìm trong mây xốp, thỉnh thoảng tạt xuống đường vệt sáng bạc. Ở khúc cua thứ 7, Hưng gặp một màn sương dày bít ngang tầm nhìn. Anh nới ga, nhưng chỉ thoáng sau lại vặn thêm, như muốn bứt ra khỏi mọi níu kéo vô hình. Một tiếng động rất khẽ vang từ rừng bên trái, tựa móng thú chạm vỏ cây. Tai Hưng đã quen tiếng dế, tiếng sóc, nhưng âm này lạ hẳn. Nặng nhưng mềm, như bọc trong hơi nước. Anh liếc gương, chỉ thấy sương đặc lùa sát đuôi xe, loang thành tường trắng. Khi ngẩng lên, luồng sáng pha chém trúng bóng trắng đứng giữa lòng đường. Còn hiêu bạc, bộ lông nó dường như hút hết ánh trăng, nhòa rực ánh sữa. Mũi tên ngày nào vẫn ghim trên vai trái, nhưng không chảy máu. Quanh vết thương, lông dựng lên, đính xương như mảnh pha lê. Đôi mắt nâu trầm nhìn thẳng vào Hưng, sâu và tĩnh tuyệt đối. Khoảng cách chỉ chừng 10 thước, quá ngắn cho bất cứ phản xạ nào. Hưng dựng phanh trước, bánh trước xiết rít, trượt láng trên lớp rêu ướt. Xe quăng đuôi, quật anh lệch vai. Bản năng kéo tay lái không cứu nổi quán tính. Bánh sau quét thành vòng cung rộng, hất tung bụi nước. Trong vòng xoáy chớp nhoáng, Hưng kịp nghe tiếng va kim loại cào mặt đường, âm thanh sắc như dao nạo đá, rồi thân xe vẽ vòng bán nguyệt, lao thẳng mép ta luy, băng qua rào định hướng bằng dây thép dỉ.
Khoảnh khắc đó, con hươu không nhảy đi. Nó chỉ nghiêng đầu, ánh mắt nâu sâu hun hút, phản chiếu đèn pha lóe vệt lửa nhỏ. Hưng rít một tiếng, tay buông khỏi ga tìm thắng sau nhưng muộn. Thân xe phi qua mép, đuôi bật lên, người anh hất văng khỏi yên, rơi chéo xuống sườn dốc. Tiếng kim loại va đá vang chát, đèn pha vỡ tung nổ bục, hạt thủy tinh lóe sáng rồi tắt lịm trong bụi đất. Con dốc dựng gần 70 độ trượt thẳng lòng khe. Thân xe lộn xuống, dóc mặt đá thành vệt tia lửa vàng. Trước khi nằm vắt, khung sắt méo xoắn quanh tảng cột trụ bê tông cũ của đường cứu hỏa. Hưng đập mình vào bờ cỏ thấp, lăn chừng 3 vòng. Mặt đường và vệt trời đảo xoắn trước mắt anh. Sau gáy ù điếng, anh vươn tay nắm bụi, những cọng cỏ ướt hằn lạnh lên da, rồi mọi thứ tối sầm. Camera hành trình vẫn bám ghi đông. Ống kính xoay trúc xuống hẻm đá. Thẻ nhớ tiếp tục nhận ánh sáng lờ mờ, sương đặc cuộn, trôi ngang, che khung hình thành lớp màn xám. 2 phút trôi, chỉ tiếng gió rít qua mỏm, tiếng kim loại nhỏ nước lách tách. Rồi camera cạn pin, đèn đỏ nhấp nháy lần cuối, tắt. Khi trời hừng, người dân xã Thung Giáng xuống dãy phát hiện chiếc xe nát rúm kẹt vào cột mốc. Khung cong hình móc câu, bánh trước vẹo ngược, yếm nhựa bể nát. Đặc biệt, ghi đông vắng bóng camera, chỉ còn miếng đế gãy trơ ốc. Máu vương rất ít trên bờ cỏ, nhưng không thấy thân người. Dưới khung, một vệt trượt mở nối sâu tới bụi dương xỉ rồi đứt hẳn, như thể dấu vết bay hơi. Đồn công an nhận báo lúc rạng 8 giờ. Trung úy Ngô Minh Hải tới hiện trường, soi kỹ từng mảnh vỡ. Anh tìm thẻ căn cước dắt trong cốp, đúng tên Ngô Minh Hưng. Phía lòng đường, dấu phanh ngắn ngủi mở dần. Hải ngẩng lên triền dốc, mẻ bê tông gãy toác, đầu sắt hoen rỉ lởm chởm. Còn trên mặt nhựa, ở đúng vị trí đèn pha hắt tới đêm trước, in nhạt dấu móng hình lá trăng, 2 chấm song song. Gió sớm thổi qua, sương tan, vệt in lộ rõ rồi mở dần. Hải quay nhìn rừng thông xa, tai bỗng dội tiếng tụng u trầm, Nam Mô A Di Đà Phật. Âm thanh không vẳng từ chùa Linh Sơn mà dường như vang giữa khe đá, hòa cùng tiếng thông reo, lâng lâng như lời hồi hướng sớm. Hải ngậm ngùi cúi đầu. Anh hiểu, trước khi sám hối kịp chạm lòng, bánh xe nghiệp đã lăn đủ vòng đáp trả. Gió thoảng, những cọng cỏ quanh khung xe méo rung nhẹ, hạt sương lăn khỏi đầu cỏ, rơi xuống khe, tan tách. Ánh ban mai chiếu xiên, dọi thẳng vệt móng hình lá trăng rồi xóa nó, như khi con hươu bạc đêm trước tan vào sương, để lại khoảng trống lạnh, chỗ cho tiếng kinh nhiếp tâm buông vào bao la. Trên màn hình tạm giữ tang vật tại đồn. Đoạn video ngắn cuối cùng chỉ lặp đi lặp lại hình ảnh xương trắng đặc, loang loang, không một bóng người hay con vật. Nhưng mỗi lần tua chậm, đến đúng giây thứ 13, giữa màn xương thoáng hiện 2 đốm sáng nâu, tách nhau khoảng gang tay, rồi biến mất quá thoáng để khẳng định có thật hay chỉ là nhiễu sáng. Tối hôm ấy, khi chủ trì thiện quang lễ thời Trung, lại một hạt chuỗi bách xanh bất chợt rơi khỏi sợi, lăn tròn trên nền gạch, dừng ngay mé cửa điện. Thầy cúi nhặt, khép mắt. Nhân gieo đã trổ. Nguyện cho tâm cứng như đá sớm nhu hòa như nước, vượt khỏi khổ lăn trôi. Tiếng chuông đại hồng trung vang hồi, ngân xuống thung lũng. Nơi mép vực tối qua, chỉ còn mùi nhựa đốt và vệt trượt đất khô. Nhưng trong gió khuya, đôi lúc người dân đi muộn vẫn nghe tiếng móng thú lẫn trong lá rụng, nhẹ lắm, chạm rồi tan. Nắng sớm cuối hạ rải xuống thung lũng một lớp vàng mỏng, khiến dãy thông rì rào ánh lên sắc mật ong. Chùa Linh Sơn mở cổng từ tinh mơ để đón lễ phóng sinh sau 49 ngày tụng niệm. Trên hồ sen trước điện, những giỏ mây đựng cá chép, rùa đá nhỏ, chim sẻ được đặt ngay ngắn. Hương trầm cuộn dày trong gió sớm, mang theo tiếng chuông đại hồng trung ngân chậm, sâu. Ở hiên phía đông, Vũ khoác áo lam mới, bước khẽ vì vết thương trong dạ dày vẫn còn ê. Da anh đã hồng lại, ánh mắt bớt vẩn đục, hơi thở không còn khò khè. Khang và Bình dìu anh tới bờ hồ, nơi sư cụ Bảo An đang rải những hạt ngô nhỏ cho chim. Bình, sau cú rơi vực, tay còn quấn băng, nhưng đã cử động tốt.
Vết bầm tím trên trán mờ dần. Ngọc mang thau nước ấm, lau tay chân cho Vũ. Miệng khe khẽ đọc câu hồi hướng mà họ tụng hàng đêm, nguyện dứt nghiệp sát, gieo hạt từ bi, chuyển oán thành duyên. Đằng sau, chủ trì Thích Thiện Quang đứng dưới bóng cột đại hồng trung. Chuỗi hạt mới, đủ 51 viên, lấp lánh nhựa bách vàng. Thiếu vắng tiếng bước của Hưng trên sân. Ngôi chùa rộng hơn, gió len được vào mọi khe cửa. Hưng đã đi khỏi cõi dương tròn 1 tuần, cho cốt gửi tạm nhà lệnh huyện. Công an còn chờ gia đình đến nhận. Chủ trì khẽ khép mi, niệm một câu an ủi vong linh, rồi giơ tay ra hiệu buổi lễ bắt đầu. Tăng chúng xếp hàng, áo nâu, áo vàng, áo lam hòa thành vệt màu nhã. Tiếng khánh ngân, kinh từ bi thủy xám cất lên, nhịp chậm, êm như nước thấm đất khô. Khang cảm giác mỗi hồi tụng rót vào tim mình một giọt mát, lấp đi hố sợ hãi còn sót. Anh nhớ lại khoảnh khắc mũi tên xuyên ra lông trắng, nhớ hơi tanh ngai ngái của thịt cháy thành tro, nhớ tiếng hiêu rú vỡ mảnh đêm. Những ký ức ấy tan ra theo từng câu kệ, để lại khoảng trống nhẹ nhõm. Khi bài kinh kết, chủ trì cầm chiếc chuông nhỏ, xoay nửa vòng, âm kim ngân xé nhẹ không khí. Sư cụ bảo an mở nắp giỏ cá chép. Mặt nước sen lấp loáng đón đàn cá vàng quẫy phập phồng, vẩy óng ánh như dát nắng. Ngọc nâng rùa đá trên 2 tay, thả xuống bờ cát, để từng con bò chậm vào ven nước. Vũ cố gượng đứng, ôm lồng chim sẻ, mở then. Những cánh nâu sẫm đập lách chách lao vút lên trời, hòa vào tiếng rì rào thông lá. Bấy giờ mặt trời qua khỏi ngọn thông cao nhất, dãy núi phía tây khoác áo sương bạc cuối cùng. Khang hướng mắt ra bìa rừng. Trong màn hơi lưa thưa, đột ngột hiện bóng hươu bạch, thân mảnh mai, lông ánh sữa. Mũi tên đã biến mất. Con vật đứng giữa vạt cỏ ánh lên vầng quang mở, đầu khẽ cúi như lời chào. Chớp mắt, hơi sương cuộn gió, bóng hươu tan nhẹ, chỉ còn dải trắng mơ nhạt bay ngang thân cây rồi biến. Khang nấc nhỏ, bình siết vai bạn, thì thầm, không phải ảo giác. Vũ nhìn ra, đôi mắt ươn ướt, song nét căng thẳng đã rút. Ngọc chắp tay, hơi run, miệng khẽ, nhân gieo thiện lành, quả sẽ ngọt thơm. Chủ trì quay sang 4 người, trầm giọng, hạnh phúc không ở cuối con đường. Hạnh phúc chính là bước chân tỉnh thức. Ngài trao cho mỗi người một túi hạt sen khô, mang về, gieo ở nơi các con sống. Mỗi hạt này mầm, các con nhớ hôm nay. Vũ cúi đầu đón túi hạt, môi mím chặt, cổ họng nghèn nghẹn. Khang và Bình nhận túi, dứt khoát gật. Ngọc ôm hạt sát ngực, ngước nhìn tượng Quán Âm mỉm cười. Sau lễ, Ngọc phụ bếp chùa nấu cháo sen phát cho người bệnh nghèo chân núi. Khang dọn dẹp tháp chuông, Bình ghép lại những đoạn hình từ máy cứu hộ, định dựng một phóng sự nhỏ về vuông rừng báo oán. Vòng tay từ bi. Vũ ngồi dưới hiên ngắm sen, tay mân mê hạt chuỗi tặng riêng, hạt rơi cuối cùng của dây cũ. Chủ chỉ muốn anh giữ để nhớ giới bất sát. Chiều chiều, chuông tiểu công phu vọng ra thung lũng, tiếng trẻ mục đồng thúc châu, hơi khói bếp bảng làng. Ở bờ xa hồ sen, bụi cỏ ngả nhẹ dưới cơn gió thoảng, dường như có bước chân mềm ghé qua, rồi lẫn vào hương trầm và sắc nắng. Không ai còn kinh hãi, mọi người chỉ cúi đầu, mỉm cười. Giữa vòng nhân duyên vô tận, một niệm thiện đã kịp cắm rễ. Tối xuống, trăng rằm treo đúng đỉnh tháp chuông. 4 người sắp rời núi, hành trang thêm chiếc túi hạt sen, thêm lời dặn lấy cái thiện đáp oán, lấy từ tâm soi tối. Trên đường xuống núi, họ dừng bên mép rào tre, nơi một lần đã lén vượt qua với kiêu căng chất ngất. Ngọc buộc dải khăn đỏ cũ lên thân tre, khẽ khàng, cho ai tới sau nhớ đường về. Vũ rút chốt chàng hạt, sâu viên gỗ dư trở lại sợi, chuỗi hạt khép vòng tròn hoàn chỉnh. Khang ném tàn mũi tên gãy xuống khe, bụi rỉ nâu cuốn theo gió. Bình cởi nút áo lam, nhịp chân nhẹ hơn hẳn khi trăng đuổi bóng đến tận bậc cuối cùng. Ở cổng chùa, chủ trì và sư cụ đứng tiễn, không nói gì, chỉ chắp tay, ánh mắt hiền mà sáng. Tiếng chuông đại hồng trung vang hồi cuối ngày, lan dài theo dốc, tiễn bước 4 con người vừa vượt qua một mùa đêm đáng sợ để tỉnh dậy, hiểu ra
Giữa rừng mê, chỉ cần một hạt từ tâm cũng đủ dẫn ra lối sáng. Nếu một ngày bất chợt lạc giữa những cơn giông nghiệp báo, hãy nhớ lời Phật, gieo điều thiện mỗi sát na. Hạnh phúc sẽ lớn lên ngay dưới chân ta, như mầm sen mọc thẳng khỏi bùn đen, vươn tới ánh mặt trời. Hãy mở lòng, gieo hạt lành hôm nay. Khi sen nở, hươu trắng sẽ mỉm cười và bước sâu vào rừng, nhường đường cho ánh bình minh an yên soi sáng đời ta.